nước đi thì nhấn đó cho cái một cân chính là mua để ngày mai. Phải bao nhiêu một cân đây? Ăn 28 thôi nhá. Dạ 17 cho có đấy này. Hàng đầu thì lắp bắp bán. Nó hàng sớm, hết hàng sớm đấy này. Anh hôm nào trả hết sớm. Hôm đây hàng phải cơ. Mình mua bốc nhanh thế này này. Nước phí hoài quá nhỉ. Nhanh thì còn về. Rồi đây. Không người mua đâu. Chưa giả tên cháu đi ăn qua chủ đâu chứ. Bằng lần nhà. Đây em mua 25 của Không, chị lấy thật mà. Chị lấy thật à? Em mua qua mua rồi. Có một cái này thôi. Chấp nhận nóng thì không ăn nữa, ăn không bà kêu nóng ăn thì ăn thôi, chứ còn cứ sơ nóng thì chỉ có nhìn bao giờ 38 40 độ thì nhìn tầm này là vẫn ăn được, tầm này nó đâu mua chỉ thế thôi. Sành nó thôi chứ này à chân đi khi bác này bảo tôi mua họ ông không để nhà có thể bà hay lắm. Cái nhặt này cho bà. Mua nhạt nhà độ đồng mua trống nhặt. là đây ăn có hoa quả Rồi rộng cái anh ơi bán à. Đâu có rộng này nên mà lên phải như ra cái gì ai có nước phải nhặt cái này mà bày như đây. May ra được Tết là 800 nghìn cười rồi. Mình đi gần đó mà rẻ mà.
chỗ đổ á, còn người mua của ba. Hả? Lát chỗ đổ á, chỗ mua này người mua mà. Người mua qua. Con lại là phải ăn ngại. Để không được. Hết rồi à? À, hết rồi à? Hôm nay đã hàng còn. Này phải ăn ngại nó mềm rất là Này về phơi đi chắc nếu mà nắng phơi thì thôi ra là vứt đi à? cô nhắn ở ngoài tươi à? Đi đâu? Nè.